trong này chưa còn tốt như chết đó con này hả con như thôi rồi ồ trái chuối mấy nè trái chuối nơi bạn nơi trong phòng chưa có bố cái anh nó chuột về camera nó phải một cái rốt đi tuần kia sang cái bên mua rồi nè có con tinh mặt ấy pin bay này có